Chào mọi người nhé. Hôm nay thì có cái đồng hồ 6 thông số của mình bị hỏng này. Thì cái này nó hỏng nó rất là đơn giản thôi. Nhiều bạn mới vào nghề nhiều khi chưa sửa cái này nên là cũng không biết thông số của nó nhé. Đây mình sẽ tháo một cái con đồng hồ 4 thông số 20A này. Con này không nhớ, hình như là 6 thông số thì phải. Đúng rồi, đồng hồ 6 thông số nhé. Con này đồng hồ 6 thông số 20A. Những cái dòng 20A thì nó có đấu chiều đấu này nó khác nhé, nó khác so với con 100A này nhá. Con đồng hồ này mình dùng khá là lâu rồi này, mã P06S cái ngang 100 này, là điện áp làm việc từ 110V đến 250V này. Mình sẽ đi thẳng vào con này để mình sửa con này nhá. Trước tiên đi sửa con này thì mình sẽ tháo con này zin ra để mình cái đo cho mọi người biết cái thông số chuẩn của con này nhé. Đây mình lấy cái tô vít này chọc vào đây, cậy nhẹ lên là cứ cậy thoải mái đi, cũng không hỏng đâu. Đây mình cậy luôn con này ra nhé. Đây nhìn cơ bản đấy thì nó có vẻ giống nhau đấy, nhưng nó khác nhau vài điểm nhá. Đây mình sẽ zoom lên cho bạn xem này. Đó. Con 100A thì chỗ cái chỗ đo dòng này nó khác nhá, điện trở rất nhỏ này. Còn con 20A này, hai con điện trở này to khác hẳn nhá. Con IC đây theo mình nhìn thấy nó cũng khác này, IC này với IC này cũng khác nhau này nhá. Còn hai con IC nét này thì giống nhau nhá. Con này trước đây mình hỏng rồi, mình đã thay con Diogener đây rồi, nhưng mà giờ chắc nó cũng chỉ hỏng con Diogener thôi, vì mình hay sửa bếp từ với cơm này là công suất nó lớn, nhiều khi là hoặc là nhiều khi tụ nó xả là nó chập chết con này nhá. Còn cái con tụ này là tụ 1mm này, con tụ 1mm này thì mình thấy hiếm khi nó hỏng. Con tụ 1mm này nó là hỏng thì các bạn thay một con tụ xịn nó chạy ok nhá. Còn cái con cái quần N này, quần N này các bạn nhìn này, để ý này, ở cái cuộn dùng 100A nhá, thì cuộn L này nó do là dòng lớn nên là cái cuộn L này nó cũng to hơn nhá. Còn cái 20A này, cái cuộn L nó bé hơn này. Đó. Còn về nhìn hai cái bản mạch này là nó cũng không có sự khác nhau nhiều. Thường là chỉ hỏng cái con Q2 cái con D2 thôi. Bạn nhìn thấy D2 không ạ? Đây D2 đây. Mình sẽ bật đồng hồ lên mình đo nhé. Đo thì cho các bạn thấy cái thông số chuẩn của nó nhé. Đây mình bật lên rồi này, bật lên và nó cũng sáng rồi nhá, 232V này, bật lên là sáng rồi nhá. Mình sẽ đo này, bạn nhìn thấy để mình zoom xa ra nhá, không lại không nhìn cái đồng hồ. Đây đo con D2 này 9,14 nhá, nghĩa là con này là 9V1 đấy. Vì nên là con này các bạn có thay con 9V1 nhá. Nhiều bạn hỏi là thay con 5V6 có vấn đề gì không? Các bạn thay 5V6 cũng không vấn đề gì nhá. 5V6 thì khi đó cái đèn nét này, các bạn nhìn thấy đèn nét này nhá, đèn nét này nó sẽ sáng mờ nữa. Đây mình sẽ thay thực tế cho các bạn xem nhá. Đây mình đã đo con D2 cho các bạn xem này.
để thang đo thông mạch này. Thường cái này nó chết là nó chết thông luôn đấy. Đấy, con D2 thông luôn này. Các bạn khi hàn vào thì nhớ nhá, đi từ dương sang âm này, dương sang âm này. Đấy, từ dương qua âm này. Mình không nhớ lại thì mình đo lại cho các bạn xem nhá. Đây là dương này, âm này. Nhớ là cái phần vạch nhá, đây là trên mạch nó ký hiệu này, phần vạch này. Cái này thì cái này nhiều bạn có thể cấp nguồn vào đây nhá, lấy cái nguồn 5V cấp vào đây, nhưng mà 5V vào đây thì sau đó nó đi qua con 4148 đây này, rồi dùng cho các bạn xem nhá. Đây, nếu đi qua con 4148 này thì nó sẽ bị mất 0,6 nhá. Khi đó mà nó cấp cho cái con 7533 này thì nó đây mình đo nhá. Con 7533 này thì nó sẽ thiếu dòng nhá. Đó. Đây mình sẽ tháo hẳn cái này ra nhé, hẳn ra ngoài các bạn cho dễ nhìn nhé. Tháo hẳn nó ra để cho các bạn dễ nhìn này, để khi mình thay con 546 nhé. Nhiều khi các bạn sửa nhiều khi cũng không có con Zenler 9V 1 đâu, nên là thay vào nhiều khi không có thay. Nhưng các bạn đây nhá, đây mình sẽ thay này, đây các bạn xem nhé. Đây mình sẽ cắt bớt đi cho nó đỡ dài. Mình sử dụng nhiều nên là mình cũng thấy nó chỉ hỏng cái này, đa số hỏng cái này này, chẳng mấy khi hỏng cái khác đâu. Nhiều khi các bạn đấu sai thì nó mới hỏng thôi. Đây mình sẽ cấp nguồn nhé, đây là 5V6 này, diode Zener mình thay vào 5V6 nhé. Đấy các bạn nhìn này, lúc đó thì cái đèn nét này nhá, đèn nét này mình quay hẳn ra nhá, các bạn xem này, nhìn này, đèn nét nó sáng, chỉ sáng mờ đấy nhá, nó không sáng bằng cái đồng hồ zin nhá. Đây các bạn nhìn này, đó, một bên sáng xanh luôn và một bên sáng mờ này, đó. Nên là nhiều khi mình hỏng nhá, mình hỏng có thể thay con này 5V6 nhá. 5V6 thì nó sẽ mất 0,6 qua cái con 4148 này, cấp vào đây này để mình đo này. Đó, các bạn đo nguồn cho các bạn xem này. Đấy, vào đây chỉ có 4V7 đây này. Rồi mình sẽ tăng lên nhá, tăng cái giá trị này lên nhá. Đây mình có 6V8 nhé, mình sẽ thay tăng lên 6V8 này. Tăng lên 6V8 thì
nó sẽ sáng hơn nhé, cái đèn led là sáng hơn. Phần này nó vừa lấy nguồn nhé, cái này lấy nguồn nuôi, nó nắn qua con 7533 này để lấy ra 3V3 nhé, để cho nuôi cho vi xử lý nhé. Con 7533 này mình nguồn in của nó vào, mình nhớ không nhầm, như là 24V này phải. Đây nhá, mình đã thay con 6V8 này, bạn nhìn nhá. Mình bật lên này, đấy, các bạn nhìn này, nó đã sáng hơn trước nhé. Một con này đang chênh này 238V, một con 240 này này. Đấy, cái đèn led nó đã sáng hơn chút nhá. 6V8 này, mình sẽ tăng lên nhé. Nhiều khi mình sửa mà nhà mình tại thời điểm đấy nó hết gener thì mình không biết thay con nào ấy, thì các bạn có thể thay thử nhá. Thay để mình có đồng hồ mình sử dụng đúng thời điểm đấy thôi, thì nó chịu khó. Đèn led nó tối thì mình không có, mình tối thì mình thay con 5V6 được nhá. Còn có đây như mình 6V, không có 9V mình thay 6V8 nhá. Đây mình thay con 9V1 này, các bạn nhìn xem nhá. Đây 9V1 bằng con này luôn nhá. Đó, mình quay đèn đi này. Nên dù lắp ở đây này nó không sáng, nó không phản quang, nên là bạn nhìn đấy, này nó sáng hơn nhá. Mình che này, tay này, mình thay lên 12V xem nhá. Xem 12V lên mình chỉ đo điện áp ở đây mình sẽ đo nha. 5V1 này, đúng nhá. Đó, thay đúng với 9V1 như nhà sản xuất thì nó sẽ lên 5V1 nhá. Đó, bây giờ nó nuôi vi xử lý nó có 1,7V này, và mình thử thay nhá, thử thay con 12V nhá. Đây gener 12V này. Nhiều khi mình không có 5,6, nhiều khi hết cả 9V thì có 12V, liệu có sự thay được không? Đây thay 9V nhá, 9V liệu điện áp có giống không? Để mình cắm đồng hồ này lên này, xem đấy nó sẽ ảnh hưởng gì không nhá. Không ảnh hưởng gì nhá, cái đồng hồ này nó sai thôi. Mình sẽ lại thay lên nhá, thay lên 12V này. Theo mình nghĩ là vẫn ok đấy. Đây 12V nhá. 12V thì sẽ làm sao? Quay đèn đi này. Đó, các bạn nhìn thấy đèn led chưa? Đèn led nó đã sáng hơn nhiều nhá. Đây mình sẽ đo thử ở chân led nhá. Chân led cho các bạn xem nhé. Hai 2,6V này. Vậy led nó chạy 2,6V nhá.
Đây mình sẽ thay lại nhá, thay lại con nét 5,6V nhá, thay lại con Zener nhá, nhầm, thay lại con Zener 5,6 để mình sẽ đo. Mình sẽ đo cái chân nét nhá, chân nét xem được bao nhiêu V nhá. Hai 2,5V, nên là nó cũng không hơn nhau bao nhiêu cả. Vậy mình thay 15V được không các bạn? Mình sẽ thử nhá. Mình sẽ thay thử con 20V nhá, liệu 20V có được không nhá, để mình xem là cái mức chịu đựng của nó được bao nhiêu. Thì mình nhìn cái con tụ này của nó chịu đến 25V này. Con tụ này là sẽ nguồn ở đây nhá. Nhiều khi thử thế này là hỏng đồng hồ đấy, không biết có buộc không. Lên được nhá. Nên được này, đo cho chân tụ là bao nhiêu V này. Chân tụ dù con này mình thấy 20V mà ở đây cũng có chỉ có 5V9 này nhá. Đo chân nét này xem nó cũng chỉ 2,6 này nhá. Đây mình đo nhá. Thế có khi là mình lấy nhầm rồi. Để mình thử lại nhé. Thử lên tận 24V nhá. Để mình xem là cái con Zener này mình sẽ thay được từ cái giá trị nào. Bật lên này, bật lên nhá, bật lên này, đo này. Sao nhỉ, nó chỉ lên 5,9V đây. Nó 5,9V này nhá. Tại mình thấy cũng hơi ảo ấy. Rồi mình sẽ thay cái con 10V này vào nhé. Thì cái con 9V này của mình 9V này nó chỉ là 1/2 thôi. Đây con 10V SMD này vào nhé. Đây là dạng SMD khác. Mình thấy hơi lạ này, tí này. Sao thay con 20V vào mà đến 29V 24V vào mà điện áp vẫn ở con ghi mà con diode Zener này chỉ cũng không cao hơn bao nhiêu nhé. Mà trước thời điểm đấy là mình đo bên này là 9V nhá. Liệu đồng hồ này nó bị sai khác không?
Đây là mình đo này cũng chỉ là 5,8V này. Ồ, cũng 5,8V này nha. Ba V 3 cấp cho vi xử lý này. Đây, đo nhá. Đo cái tụ này, 3 V 3 cấp cho vi xử lý này. Mình thấy hơi lạ là con Zener này mình chỉ đo được có 5,8V nhá, mà đồng hồ bên này nó lên ra tận 9V nhá. Đây mình đo lại cho các bạn xem nhá. Đây, lên sáng này, đó 9,1V này. Đo con tụ nhá, zoom lên cho bạn xem đấy rõ nhá. Đo con tụ này 3V 3 này. Nó cấp vào này 8,4 đây IC này 8,48 này. Vậy con này thì khi mình cắm sông áp này nó đã có vấn đề à? - 5,1V. Vậy mình sẽ nhổ con tụ này ra để thử nhá, đo xem con tụ này nó có bị giảm chỉ số không nhá. Vì khi mình thay trước đó là thay con 9V và là nó đủ giá trị nhá. Đó, khi mà con tụ này đây, khi con tụ này nó giảm chỉ số này, đấy 195,6 này, con tụ này giảm chỉ số nhá, thì cái con diode Zener này rồi mình thay đây là tận 10V này, mà ra đây nó chỉ có 5V8 này. Tụ này nó bị khô ấy. Đây mình sẽ tay một con tụ 105 khác nhá. Con tụ này to hơn, chất lượng hơn nhá, để xem coi con Zener này nó có lên không nhá. Theo mình nghĩ là nó lên đấy, nó sẽ lại trả lại giá trị như cũ nhá. Cái đồng hồ này mình thấy là nó rất hay chết con diode Zener này nhá. Đây mình sẽ hàn tạm vào đây thôi, sau mình sẽ xử lý xong. Nó hơi cồng kềnh này. Mình thì vẫn ưu tiên là sửa zin và độ thêm một chút cho nó bền thôi nhá, không cần thiết là để mình độ nguồn nó ra cho nó cồng kềnh, nguồn 5V và cho nó cồng kềnh. Đấy, các bạn nhìn thấy một pan chưa? Khi khô con tụ này, khi con tụ khô con tụ 105 này thì
con diode Zener đấy nó sẽ bị giảm nhé. Đây và mình sẽ đo lại này. Ở đây cái này, con này mình đang thay con 10V này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? 10V2 này. Các bạn nhìn thấy, mình nhìn thấy led nó sáng hơn hẳn lên nhá. Đó. Đo con tụ đây này. Đó, 10V2 luôn đấy. Các bạn nhìn thấy đèn nét nó sáng chưa? Đấy. Thì đây con nét nó chịu 2,8V. Đó. Nên là mình tăng cái giá trị này vừa phải nhé. Tăng cái giá trị này để mình thay lại này. Mình sẽ thay lại con 12V này nhá. Cái con tụ này có giá trị chịu đựng là 25V này. Nên là mình nghĩ thay 12 không vấn đề gì cả. Thì cái tụ nguồn lên 12 thôi, nhưng mà khi đó led hai con led này nó sẽ sáng quá nhá. Sáng quá thì nó sẽ sinh ra làm gì? Sinh ra bị cháy led nhá. Nhà sản xuất họ đã tính rồi. Họ đã tính cái con Zener này là 9V rồi, 9V1 rồi. Khi thay 9V1 thì nó sẽ cái áp sẽ cấp cho cái con IC này để lấy nguồn 3V3 để nuôi cho vi xử lý nhá. Cái con IC này thì nó chịu được áp cao hơn nhá. Áp cao thì mình nhớ không nhầm nó lên đến 24V đấy. Đây bây giờ mình đã thay con 12V này. 12V nhá, mình sẽ bật lên này. Đo gì con Zener này. 12V2 này. Tắt tạm đi. Sẽ đo cái con nét nhá. Đo điện áp tại con nét nhá. Đấy, 2,9V này. Đó, các bạn thấy không? Vậy là theo mình thì chỉ thay từ 5V6 thì nó sẽ dụng mất 0,6V vào cái con 4148 này rồi. Cấp cho IC thì là vẫn đủ nhá. Vẫn đủ nuôi mà cái màn nét này không sáng. Và mình thay cái giá trị nó chỉ từ 5,6 đến 12V này. Vì con nét này mình đo hai chân nét này. Nét là thường chịu đựng đến 3V nhá. Nó sáng quá. Đây mình nhìn này. Nét nó sáng quá thì mình nghĩ là nó sẽ nhanh cháy, nó sẽ không bền nhá. Mình nghĩ con này có thể thay lên nữa. Nhưng mà hiện tại là con 15V của mình cái con Zener 15V của mình nó rơi ở đâu rồi. Vậy là mình đưa ra kết luận nhé. Con led này nó sẽ con diode Zener D2 này nó sẽ quyết định cái độ sáng của cái led này nhá. Mình thay sáng quá là nó sẽ nhanh cháy led nhá. Ảnh hưởng đến đây nhá. Nó có độ dao động từ 5,6V đến theo mình là đến 12V đây. 15V là khả năng cũng ok nhá. Của mình nó còn 12V nên mình không thay nhá. Còn mình cũng không muốn thay thử con 24V đâu. Mình 24V thì mình khi đấy cái nguồn ở đây nó sẽ cao lên nhá. Cao lên mà cái nguồn cấp cho led này. Led này, con led này mình nghĩ là nó sẽ cháy luôn nhá. Cái con này mình sẽ hướng dẫn các bạn độ luôn nhé. Độ luôn cho nó bền nhé. Để cho nó bền, cái này bền nhé, thì mình sẽ độ cho nó một con chở hạn dòng. Vì là cái này nó nhỏ.
nó nhỏ lên là nhà sản xuất là họ cũng ăn giảm bớt đi. Đây, mình sẽ cắt cái chỗ này đi, cắt con D3 và D2 nó sẽ thông nhau này, to các bạn thông để các bạn xem nhé. Chân D2 D3 thông nhau này, mình cắt cái dao đấy, mình cứ cắt cái ở giữa đây nhá, và mình sẽ nối tiếp hai cái điểm này bằng một con trở nhé. Con trở này thì mình có thể thay trở khoảng từ 22 ohm nhé, 22 ohm đến mình nghĩ là được thay đến 100 đấy. Đây là mình đã sẵn cái con trở ở trong nồi cơm Toshiba nhé. Trở nồi cơm Toshiba nên mình cũng đổ con trở này thì khi có dòng lớn chạy qua là nó sẽ không chết nữa nhé. Mình nhiều khi mình cũng lười tháo ra xử lý. Tiện lần này chia sẻ với các bạn thì mình tháo ra mình sẽ độ luôn, mà mình sẽ thay cái con 10 diode 10V này cho nó khỏe nhé. Để con các bạn không có nhé, các bạn không có thì các bạn cứ ghép song song nhiều con diode này vào. Ở đây như có 9V1 mình có này, mình song song mình sẽ tụm cả cái này vào, mình thành một con diode to hơn, nó vẫn đảm bảo nhé. Đây thì mình có con 10V đây, nó cao hơn một chút này, nó không ảnh hưởng gì nhiều. Thì mình đã thay các bạn xem đấy, mình thay cái giá trị đến tận 12V mà theo mình thì mình nói nó có thể chịu đến 15V đấy. Đây nha, mình đã độ này, bật lên cho các bạn xem nhé. Đó, đây mình đo cho các bạn xem này. Đấy, con tụ này nó vẫn 10,4V này, đèn rất sáng nhé. Các bạn độ này thì các bạn yên tâm lên, cái này mình nên dùng con trở 2W nhé. Mình bọc gen vào cho nó nhé, không nhiều khi là nó chạm xuống là nó chập con vi xử lý này là con led với con vi xử lý là mình công toi đấy, vứt đi luôn đấy. Cái cuộn N này nhá, cái cuộn N này mình có thể thay cái cuộn to hơn nhá. Tại sao mình bảo cuộn to hơn? Tại vì đây các bạn nhìn con 20A này, họ cuộn N rất là nhỏ nhé. Đến con này 100A, đo dòng 100A này, cuộn N nó to hơn nhiều nhé. Đây con tụ này mình thấy cái khoảng chân như này là ok, đây mình cũng không cần cắt nữa, để zin nguyên để như vậy luôn đấy. Nên là nhiều khi mình như thế này là mình đã sửa xong rồi, sửa xong rồi mình còn độ luôn này, độ cho nó bền luôn, dùng thoải mái này. Con này mình mua khá là lâu rồi. Hôm nay cũng định chia sẻ với các bạn để chỉnh dòng nó luôn.
dòng con này thực ra nó cũng đơn giản thôi, nó có một cái đường nhận biết này. Đây mình zoom cho các bạn xem nhé, kỹ thì các bạn có muốn can thiệp thì các bạn. Đây có những con chở nối tiếp này để nó lấy mẫu, nó đo lấy mẫu về vị xử lý là xem mình điện áp mình cấp vào đấy. Này nó sẽ đo chuẩn hay không là do mấy con chở này nhá. Nên là mình chỉ cần bỏ một con chở đi, con chở này hình như là để mình đo xem là bao nhiêu này. Con R4 này 180k này, 180 cho 85 gì đấy. Nhưng mà nhìn trên mạch nó là 20k nhá, 200k nhá. Mình nhấc một 200k đi nhá, mình thay một con 150k thôi, sau mình nối tiếp một cái biến trở, cái biến trở tinh chỉnh 3 chân đấy trên máy hàn đấy hay có ấy. Thì nó sẽ chỉnh cái độ sai số cái volt này nhá. Cái này cái sai số volt này mình có thể chỉnh được đi nhá. Như con này của mình nó chênh lệch so với cái đồng hồ đây này, cái đồng hồ này nó chỉ 1V này. Đây mình ra đây mình nhìn thấy giờ nó lại bằng nhau rồi này. Cái đồng hồ này thì nó chỉ đo được 6 thông số này, nó không như những cái dòng đồng hồ này nhá. Nhưng cái đồng hồ digital power mới này nó có thêm chức năng đo nhiệt độ nhé. Mình hay sửa bếp từ thì mình dùng cái này cũng khá hay nhé. Này. Trước đây mình nhớ con này 250 300 ấy. Sau những cái đời sau thì nó rẻ hơn, rẻ thì nó sai số nhiều nhá. Trước đây mình phải mua về xong mình phải căn chỉnh lại đấy, vì nó sai số quá nhiều. Những cái đồng hồ như này bây giờ hình như là trên Shopee họ bán chỉ có 150.000 thôi. Về nó nó chênh so với đồng hồ cũ của các bạn nên đo kiểm tra nhé. Lấy cái đồng hồ chuẩn này của mình này, mình kẹp vào hai cái chân cấp nguồn này, hai cái chân cấp AC này, và để mình so sánh để mình căn lại nhé. Đấy, căn lại thì cứ theo cái hướng dẫn của mình thôi. Đây nó có đường nhận dòng, đường chỉnh dòng ở đây này. Đây chỉnh dòng ở đây, và đường chỉnh nhận U ở đây này, theo hình thế đây, R4 này. Có thể thay mấy con này những con này như nhau mà. Đây, R4 nối tiếp R5 này, R6, R7 này, R8, R9 này. Đấy là những con điện trở lấy mẫu đấy. Mình sẽ nhấp con trở 200k này ra, mình sẽ hàn một cái chân con VR tinh chỉnh vào đây, và hàn một cái chân còn lại với một con chở khoảng 100k nối vào đây, để mình sẽ điều chỉnh được nó ở cái mức trên hoặc nó mức dưới. Con VR đấy là phải lớn hơn nhá,
tổng vào nó ít ra nó cũng phải hơn cái 200k này nhá, để mình có thể vặn nhỏ vặn to nhá. Chứ nó mà nó chỉ có 20k thì cộng mấy cái con nối tiếp, con đờ nối tiếp mình hàn một chân ở đây, hàn một chân vào đây mình chỉnh thì nó cũng chưa được 200 thì nó vẫn sai số nhá. Đây mình vẽ cho các bạn xem này. Đây là một con chở R4 này, 200k này. Thì đó mình sẽ nhấc con này ra nhá, và mình nối một con VR đây này, con VR nhá, nối tiếp với một con chở 100k để mình tinh chỉnh được cái VR này nhé. VR này không nhỏ hơn, VR này mình tầm nhỏ hơn cái này, mức này nhé, để mình có thể tinh chỉnh nhé. Tổng nó là 200k chẳng hạn, 200k của cái con zin này đấy, mình phải lớn hơn nhá. Cái VR này cộng mấy cái con 100k này nó phải lớn hơn 200k nhé. VR này cộng với 100k này lớn hơn 200k nhé, để mình có thể khi đó mình sẽ điều chỉnh cái con VR này nó ở cái mức nó nhỏ hơn nhá, hoặc là nó lớn hơn nhá. Thì khi đấy điện áp nó sẽ, mình sẽ điều chỉnh nó lên trên cái mức giới hạn trên, ví dụ giới hạn của nó sai số đang là 220V này, điện áp của chuẩn của nó là 222V này, thì lúc đấy mình có thể tăng hoặc giảm cái điện trở này nhá. Thường là mình phải tinh chỉnh cái này khi các bạn mua cái đồng hồ nó rẻ tiền thôi. Những cái đồng hồ sau này rẻ tiền này, rẻ tiền thì nó sai số nhiều này. Mình có đợt mình mua 5 cái cả mua hộ, nên là mình lười, mình không muốn tháo ra, nên là mình đã hoàn hàng lại nhé. Nhiều khi mình lười, mình không muốn chỉnh, chứ còn các bạn chỉnh thì cơ có thể làm như mình bảo nhá. Các bạn độ như này này thì bao bền luôn. Khi mình lắp cái cục đo dòng vào nhé, đo dòng này, cục đo dòng này vào, mà nó khi mình cắm mình đo cái thiết bị của nó không lên nhá, thì mình lại xoay lại nhé, xoay lại. Ví dụ nó đang ở dây xanh này, cái này nó đang ở dây xanh này nhá, dây xanh này mà không đo được, mình xoay lại cũng không được, mình cho sang dây lâu này nhá. Mình đảo từng chiều, làm sao khi mình cắm cái thiết bị vào như là máy sấy hay là mỏ hàn hay là những cái động cơ mình thử ấy, nó phải báo được dòng lên trên đây. Mình không sợ lo nhá. Nhớ là các bạn, cái chân này này, chân này ở trong cái tờ giấy này, trong cái tờ giấy của nhà sản xuất này, tờ giấy đây là như cái đồng hồ này. Đấy, đồng hồ này nó ghi sẵn này, chân L này, N này, chân L này, cái cuộn CT này. Mình sẽ dựa vào cái cuộn đấy mình đấu dây thôi, thì sơ đồ nó đấu sẽ khác nhau nhé. Đây như con 20A này nhá, sơ đồ nó đấu khác nhá, nó không giống như con 100A này nữa đâu, nên các bạn nhiều khi mình đã mua thì mình làm con 100A mình dùng cho nó
ok nhá. Đấy, thế là cái này có mình rút ra hai cái tổng kết như sau. Đó là khi con tụ này giảm chỉ số nhé, tụ này giảm chỉ số thì khi đó cái điện điện áp rơi trên cái con diode ghim này nó sẽ giảm nhé. Mình thấy có hiện tượng led nó sáng kém đi là con này đang khô nhá. Và con diode Zener ghim ở đấy D2 ấy, mình sẽ thay được cái giá trị từ 5V6 đến 12V. Còn mình hiện tại là mình không có 15V để mình thử. Tại vì mình đo cái điện áp khi mình thay ở con Zener 12V này thì điện áp rơi tại chân con nét nó đã là 2V9 rồi. Mình thay cao quá là con nét này nó theo mình nó sẽ bị cháy luôn nhá. Này nó sáng này, các bạn nhìn nó sáng này, sáng xanh luôn. Đấy, hai con đời nó khác nhau nên là ánh sáng nó cũng khác nhau nhé. Con này mình đang thay là con diode Zener 10V này. Con này zin của nó có 9V này. Đèn nét con này nó dùng lâu rồi nên là cái đèn nét là nó cũng kém nhá, kém sáng đi nhá. Con này là mới nguyên này, chưa sử dụng này. Đó, thế đó, tổng kết nó chỉ có hai cái vậy thôi. Còn về cái chỉnh dòng thì chỉnh dòng như mình đã chỉ đấy, nên mình sẽ tách cái con R4 này ra, mình kiếm một con VR để mình chỉnh thôi. Mình hàn làm sao để cho nó đừng rụng chân là được. Cái còn video này của mình là mình đã thử nên nó cũng dài lắm đấy. Mình xin kết thúc tại đây nhá, không nó dài quá các bạn xem video của mình để thấy video nào cũng dài. Còn ban đầu thì mình cũng định chỉ mở ra thì mình chỉ cho các bạn là đo thực tế cái con này là 3V, nó là 9V1 thì các bạn tháo ra mình thay zin là 9V1. Trong quá trình quay thì mình nảy sinh ra là mình thử con này xem là cái mức điện áp của nó mình có thay được con Zener bao nhiêu. Khi nhiều bạn sửa nhiều khi nó cũng không có con Zener 9V, mình có con 6V8, có con 7V, con 8V, con 10V, con 11, 12V thì mình có thay được không. Đó, để các bạn xem video này thì các bạn đã biết nhá, thay được nhá. Và nó sinh ra cái pan khô tụ này, con điện áp này nó giảm đây, các bạn có thể thay nhá. Đó, tổng kết này. Còn cái chỉnh dòng thì cứ đây, từ hai con này các bạn dò ra nó lấy mẫu về vi xử lý. Còn cái này nó qua mấy con trở này, nó lấy mẫu về để nó đo hiệu điện thế này. Đấy các bạn, chỉ thế thôi. Video nó dài quá rồi nên là mình cũng xin không nói về cái phần đấy nữa. Đợt nào có thời gian thì mình bây giờ mình dọn Tết rồi nên là cái VR ấy mình không có ở ngoài, không thì mình cũng sẽ làm video để chỉnh thực tế cho các bạn xem. Đây, giờ mình xin kết thúc video đây nhé. Chào các bạn nhé. Các bạn có thắc mắc gì thêm về cái đồng hồ này thì các bạn cứ comment ở dưới nhé. Theo mình nghĩ là nó chỉ thế thôi, pan nó chỉ hỏng Zener đây, và mình độ thêm cái con trở hạn dòng này thì dùng bao bền này. Con đồng hồ này của mình, con này dùng khá lâu rồi nhá, rất đời đầu luôn đấy. Nó chỉ hỏng Zener đây. Mình nhiều khi mình lười nên đợt này tiện là mình
chia sẻ với các bạn nên mình độ luôn cái con chở hạn dòng này. Đợt trước là mình cũng đã thay cái con tụ này rồi nhá, tụ lọc nguồn này nhá. Đợt này mình độ luôn con tụ kẹo to hơn này. Đấy. Và thay thêm con điện trở này nữa này. Này nó bao bền rồi, không phải nghĩ đâu. Các bạn thấy nó bổ ích thì hãy like và đăng ký kênh cho mình nhé, nhớ bật thông báo nhé, ra nhiều video hơn nhé. Chào các bạn nhé.